Okay, so say tặng ốc khnia welcome back to Mayalak again. Cho ngày đi đá thì dương nông này tặng ốc khnia mau talk show. Dương nông này tặng ốc khnia mau ở talk show number 1 chicken ramen. Mua tha ở Takichi đây. Location bảo quát cứ dương nghe rồi mình téใน លើផ្លូវ67នៅថ្ងៃនៅខាងក្រោយស្ថានទូតវៀតណាមហើយចង់ដឹងថានៅខាងក្នុងរបស់គាត់មានអីពិសេសខ្លះតិចទៀតយើងនឹងនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅមើលខាងក្នុងទាំងអស់គ្នាហើយក៏ដូចជាមុខម្ហូបរបស់គាត់ក៏មានច្រើនដែរអញ្ចឹងតិចទៀតយើងនឹង show អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយលើគេល្បីថា chicken ramen នៅនឹងគឺឆ្ងាញ់មែនតើហើយបើសិនជា flavor soup របស់គាត់គឺមានច្រើនសន្តានច្រើនបែបមែនតើហ្នឹងហើយយើងចង់ដឹងថាមានអីខ្លះ can't wait to show you guys okay see you ban cầm bằng rồi khơi thao để được tóc tuy nhiên nhưng mình introduce mình đông mùi chẳng cái này dương miên chicken ramen the main menu kia là main chan main dish kia là chicken ramen hay ở cái lại thu thay màn tên và chan nó chọn nè nó đi khơi đi chân nè chân ta phải nghĩ là ham gì đôi chân ham gì là hay bữa sân chỉ nè tập như trong than thọc hiến cái men thọc hiến cái này nhiệt pi nè đôi chuyện bây giờ là trong nè con người đi chicken nhé nè fried chicken hay năng kia nè còn món tì hay salad kia nóng hay năng thầy tuna thì tập thể chicken hay xong rồi để ca để cô bảo cái tư sản người ta hay là dương miên chỉ là cái set salmon thì mình thấy lương thấy có hôm thấy salmon thấy mình sẽ đó thôi nhưng mà lần cái hàng này mà này chân mình chụp tới hay anh ấy cái đôi khía của ấy hai tiên với cha nó trong con hai topping hai ní có topping con này ví dụ thay dương trong nhầm chân chỉ xe cho nó thì dương hoàn được hàng bên là tiếp cái dương bằng trang bên hay chicken ramen bạn em talk show ok giờ toàn đơn thay chuyện mà té là những sản phẩm này không nó miên mí hay chicken ramen còn nó thì bây giờ có hạt sạch chụp chè hay những hơn thì cái này tao này ai trong ban hơi cầm rạch máng của ban này cái mình cầm rạch mua cầm rạch đi cầm rạch vây hơi level ấy cái nhã sạch của mình này rồi coi là so spicy what's level your medium I said level 2 level 2 level 2 hay là có kia bờ trong cuốn này để quạt nhâm hiện hết level tiếng từ thời ta của nhóm thành lợi hiện tồn sau một để sao ta có phải học sân mùi cho những cái thang lực khỏi tay nhóm hai điều nhóm hai từ level mùi ta ở sách mi con chính anh tôn mà lục bốn để sao ta đến nhóm hai hiểu chu đai là phải trong cái đấy là được cái đai một chứ nhỉ hơi tập sụp qua có miền trở đối chuyện này trên miền tập sụp lá tập sụp hiện khắp tập sụp khắc lằng trong chụp cuốn này khác có cho tập sụp mốm anh hai tập sụp là một ban tài nhưng hai chỉ là tập sụp bị điểm về hiện khắp hay mà là một nhàng năng này vì ở bè tết hay có sạp đây đại của anh là 4 vì hiện khác hay vì hiện sạp tỉnh
try the sushi. Sushi is so fresh. Yeah, sushi is so fresh. Sushi nên nóng fresh. Hai cái này cứ xong đâu mà ta cứ nhung kẹp mình trong một tầm cha nó tập qua gì ấy, còn người hiếm đóng qua hiếm đóng hay mà cha chó này. Ai mà pi được có bay nè ba mà cha nó không chờ hay. Nhưng mà sơ chỉ làขนาดsushi fan มาในประเทศnơiนี้คือ sushi ก็ fan vậy thôi nó bị ở trái đó cứ mà là một trái nơi này sẽ có hai bạnอยากăn quán có rồi ăn gì nhỉ ăn ngon yeah just try the sushi Get it first. you try first which one you like the most So, salmon you what? 喜欢那个寿司的。我肯定。so crunchy crispy น้องจูนเหมือนกันแต่งอนกว่าแล้วงานเนี่ยด้วยถูกไฟด้วยมันไฟมันไฟอันนี้เป็นอะไรเก๋ว่าจะคอดว่าจะ Sushi roll. roll sushi roll sushi roll